Chương trình được sự tài trợ của nhãn hàng Yêu Manzel, thuốc dạ dày chữ Y, bảo vệ niêm mạc, giảm nhanh cơn đau dạ dày. Chỉ trong một chút xíu nữa thôi, chúng tôi sẽ giới thiệu quý vị hai cặp đôi và sẽ kết nối họ với nhau để xem họ có đồng ý hẹn hò với nhau không nhé. Mời quý vị đến với cặp đôi đầu tiên trong ngày hôm nay. Hả Mai? Em lấy vợ từ năm 2011 và em chia tay năm 2013. Em cũng không có quan trọng chuyện đó lắm. Một lần đổ vỡ thì nhiều khi là anh ấy lại biết quý trọng cái mối tình mình, hạnh phúc mình đang có đó. Mời bạn nam. Mời bạn nữ. Rồi, giới thiệu về mình đi. Em chào anh Quyền Linh, em chào chị Cát Tường, em chào tất cả các bạn ở trong trường quay. Em tên là Bùi Quý Khang, năm nay em 33 tuổi. Em là người Hải Phòng, em vào Sài Gòn được 1 năm rưỡi rồi. Hiện tại em đang là kiến trúc sư. Em đang ở quận nào? Em ở quận 1 ạ. Mời bạn gái giới thiệu. Mời bạn gái giới thiệu. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Kim Hường ạ. Em năm nay 27 tuổi. Quê em ở Bình Định. Hiện tại thì em đang sống và làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại em đang làm nhân viên kế toán ạ. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em là em biết nấu ăn, em biết trang điểm, là người dễ gần, là biết lắng nghe, chia sẻ. Bạn bè em hay nói em là em rất là hiền. Cái đó cũng là điểm yếu của em á chị, nhiều khi hiền quá bị ăn hiếp á chị. Vậy hả? Dạ. Rồi ai mà ăn hiếp nhẫn tâm vậy? Rồi còn cái điểm yếu nào nữa không? Điểm yếu của em là em hay quên đó chị, gọi là não cá vàng á chị. Thường xuyên để quên chìa khóa điện thoại. Phòng trọ em ở trên lầu 3 á chị, mà sáng nay em đi làm em cũng phải đi xuống dắt xe rồi sau đó lên quên chìa khóa, lên lấy chìa khóa rồi lại đi xuống rồi xong lại quên cái mắt kiếng, tại em bị cận á chị. Trời ơi, quên mà không có mắt kiến là sao em đi từ trên lầu 3 em xuống tới dưới được? Sáng nào cũng tập thể dục nữa chị. Bởi vậy bạn trai. Ưu điểm của em thì là trong tình cảm em rất là chung thủy. Em rất thích thể thao, yêu động vật. Thích con gì? Và em thích nuôi chó. Khuyết điểm Là em có hút thuốc, em làm việc hay về trễ và em đi đá bóng khá là nhiều. Bạn đã trải qua mấy mối tình rồi? Em đã từng có vợ và vợ em là mối tình đầu của em. Sau khi chia tay thì em có yêu thêm một người nữa. Thế là 2 mối tình chính thức của em. Em lấy vợ từ năm 2011 và em chia tay năm 2013. Có cháu nào chưa? Còn em chưa. Cái thời điểm đó em cũng tập trung đi làm việc, cũng ít thời gian ở nhà, ít thời gian gần gũi cô ấy. Mà lúc đó em đi công tác xa nữa, không có nhiều thời gian để gần gũi nhau, thế là tình cảm nó cứ giãn đứt dần. Cô đấy có tình cảm với người khác. Đó là hai cái mấu chốt. Để anh qua anh xin phép đàn gái trước cái đã. Dạ em chào anh. Chào gái dễ thương. Em nghe câu chuyện về đàn trai như thế thì em cảm nhận thế nào? Thì em cũng không có quan trọng chuyện đó lắm. Một lần đổ vỡ thì nhiều khi là anh ấy lại biết quý trọng cái mối tình mình, hạnh phúc mình đang có đó anh. Em không quan trọng. Không quan trọng đúng không? Dạ, miễn sao là trai cảm ơn em. Anh chỉ hỏi thế nên đỡ lo thôi. Dạ. Anh lên đây thì là kiến trúc sư, anh cũng dễ thương ha. Có bạn gái thì ảnh có dành nhiều thời gian mà cho Bây giờ em. phải rút kinh nghiệm rồi. Câu hỏi này anh sẽ hỏi lại bên đây liền nha. Dạ. Em chờ chút xíu nha. Bạn gái được lắm em. Là sắp tới có bạn gái nữa, thời gian sao? Nói liền luôn. Khi mà em đến với ai á thì người đó sẽ rất quan trọng với em. Em không muốn là cái việc chia tay nó lặp lại nữa. Nên khi mà em quyết định đến với một người nào đó thì em sẽ cố gắng để chọn hết cái gì em có thể có. Được chưa em gái? Dạ được à. Rồi. Được rồi. Bây giờ Quá. tới mình chia sẻ chuyện tình trường của mình cho ảnh nghe đi. Mình trải qua bao nhiêu mối tình rồi em? Em đã trải qua 2 mối tình chính thức mối tình tuổi học trò, tình đầu của em á chị. Nói chung là tình đầu đẹp nhưng mà thì thường dang dở. Mối tình thứ hai của em thì em cũng có quen anh đó, cũng đã có gia đình rồi chị. Do lối sống với lại cách sống của hai người rất là khác, với lại anh đó là có con rồi á chị, thì ảnh chỉ muốn là ở vậy nuôi con thôi á chị. Chia tay anh đó lâu chưa? Dạ cũng hơn 1 năm rồi chị. Hơn 1 năm rồi. Ba mẹ em cũng không có quan trọng về cái chuyện mà bên bạn trai thì có gia đình rồi chị. Rồi bây giờ mình tính tới chuyện tương lai nè. Em muốn tìm người bạn trai như thế nào? Em không thích bạn trai hút thuốc chị. Lúc nãy em có nghe bạn trai anh bên đó nói là ảnh hút thuốc. Thì bây giờ đó là khuyết điểm của ảnh. Dạ. Nhưng mà biết đâu là có em về thì anh sẽ bỏ được cái khuyết điểm đó. Được không em trai? Dạ được ạ.
Nhớ nha, được mạnh Chắc chắn em miệng hứa. nha. Nói đi. Rất là khó bỏ lắm đó nha. Nói lớn cho cô gái kia. Thực ra là em cũng rất là muốn là em bỏ thuốc, mà em cũng muốn là cái người bạn gái của em cũng sẽ làm động lực cho em. Rồi, nhớ nha, tôi ghi nhớ rồi đó. Bỏ bằng cách Dạ. nào anh? Em có thể đánh đập hay làm gì cũng được em. Trời ơi, đây ta hiền lắm. Ta khóc thôi à. Em còn muốn cái gì ở người bạn trai nữa không? Em muốn bạn trai em sống tình cảm, hiểu với lại thông cảm cho em, không có kiểu như là nóng tính lúc đó để làm bạn gái mình tổn thương, rồi sau lại quay lại xin lỗi. Thì em rất là ghét những người như vậy à. Em không thích những người gia trưởng bảo thủ. Được không em trai? Em thì là người khá là biết lắng nghe. Em nghĩ là em không có tính gia trưởng. Em chào chị. Có không? Có gia trưởng không? Em nghĩ là em không à. Mình đã sẵn sàng cho một cái kết hôn lần nữa chưa? Em sẵn sàng chứ ạ. Thực ra em rất mong muốn có một gia đình. Mình sống một mình hay sống với ai? Em sống với cả bố và em gái. À, hiện tại là giờ như vậy là sẽ làm dâu đúng không? Vâng, làm dâu ạ. Rồi rủi về trong nhà mà có sự bất hòa giữa vợ mình với em gái mình thì mình giải quyết làm sao? Em phải phân tích đã, vì trong trường hợp có những trường hợp là em gái em đúng thì em phải phân tích cho bạn gái em hiểu. Thứ hai là bạn ấy đúng thì em phải phân tích cho em gái em hiểu. Có nghĩa là hai người phải có cái sự nhìn nhận đó. Đó, nhưng mà Em trên chỉ- thực tế là có những trường hợp là em chồng với chị dâu là cạch mặt. Có cô là không có tôi là không có cô, thì em phải làm thế nào? thì chắc em dọn ra ở riêng. Thì vậy đi. Thực ra em không mong muốn rồi. Nhiều khi không mong muốn là sẽ gặp. Mất cái đầu em gái đang ngồi dưới kia kìa. Mình nói cho nó ghê gớm lên vậy để mấy bạn lường trước được thôi. Em trai muốn một người yêu của mình như thế nào? Em chỉ cần một người phụ nữ là biết thông cảm, chia sẻ, biết nhường nhịn một chút, phải biết giữ bản thân mình trước những cám dỗ bên ngoài. Nhà gái hiền lắm, rất là hiền dịu. Rất có hậu nha. Rồi. Dễ thương lắm á. Mình hỏi thêm ý kiến người thân đi, hôm nay em đi với ai? Dạ, em đi với bạn thân với lại chị đồng nghiệp của em. Rồi, cho chị gặp bạn của em. Em chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường cùng các bạn. Dạ, em thấy bạn nam bên đây á cũng được, cũng chân thành nên em cho bạn cô một cơ hội tiếp tục ha em ha. Vậy thôi hả? Cảm Có ơn. muốn hỏi gì bạn trai không? Bạn Hường á thì bạn hơi hiền và bạn cần một người chăm sóc, em có thể lo lắng và chăm sóc yêu thương bạn hết lòng của em được hay không? Dạ chắc chắn chứ ạ, nếu mà người đấy là người em yêu thương. Chị hiền khôn không? Em còn hiền hơn vậy luôn á. Dạ. Thôi cho anh gặp em gái nha. Em gái đúng không? Dạ vâng, em gái em ạ. Trời ơi, em gái cũng đẹp mà chị dâu cũng xinh. Em chào chị, thì em có một điều muốn hỏi là anh em đã từng trải qua một lần đấy ạ. Chị có thông cảm được cho anh em và có thể yêu thương anh em thật lòng không ạ? Thương ai mình rất là chân thành, mỗi lần thương ai thì mình thương hết lòng lắm. Chuyện đó là không vấn đề. Vâng, em cảm ơn chị rất là nhiều, anh trai em dễ thương lắm. Trời ơi. Nhưng mà nhớ không ăn hiếp chị dâu nha. Dâu hiền lắm á. Em hiền lắm chị ạ. Thương chị dâu nha. Dạ. À. Mong anh chị có thể đến với nhau ạ. Có em gái dễ thương không? Dạ, dễ thương. Chúng ta kéo màn lên cho hai bạn gặp đi. Chào anh. Dạ. Anh có cái sách này anh. Anh có bông hoa tặng. Dạ, cảm ơn. Cảm ơn nhiều. Anh Đầu thấy tiên- em sao? Thực sự là anh mới gặp anh khá là rụt rè, chưa biết phải nói với em như nào ạ. Thì phụ nữ trước em cảm thấy nào về anh? Anh trẻ hơn so với tưởng tượng của em. Anh ấy mới gặp thì em sẽ thấy anh rất là khá là lạnh lùng, Dạ. khó gần. Nhưng mà khi em quen anh thì anh khá là lầy và vui tính. Thôi hát bài tặng bạn gái đi. Gặp em đây anh xin hát tặng em và mọi người bài Tình Đơn Phương. Sao lại hát là Tình Đơn Phương anh? Nhiều lần ngập ngừng muốn ngồi, tiếng yêu đương sao không thành câu. Sợ rằng đường về không còn xa, để bên em anh đưa lối về. Nhiều lần trộm nhìn em thật lâu, nét thơ ngây chưa vương sầu lây. Không sao, anh hát hay. Cảm ơn. Thời gian làm việc của anh như thế nào ạ? Thực ra là công việc của anh cũng khá là bận, nhất là vào những thời điểm mà anh nhiều dự án cùng một lúc thì có những lúc là anh sẽ phải làm việc đêm và thường là hay về muộn. Về muộn là mấy giờ anh? 7-8 giờ. Mấy 7-8 giờ cả là cũng không muộn lắm, lúc đó đi chơi được mà. nhưng mà bố mẹ em cho về được mấy giờ chứ anh không biết. Em ở với anh hai, anh về trước 11 giờ. Nếu mà em với anh quen nhau thì khoảng bao lâu thì anh có ý định kết hôn? Anh thì thấy là thời điểm nào thích hợp thì mình sẽ kết hôn thôi, không nhất thiết là mấy năm. Khi nào cảm thấy là hai đứa đủ hợp, đủ có thể chung sống và đủ lo cho nhau được. Thì con cái
sao? Hai bên bàn luôn đi. Dạ con cái thì em mấy cũng được, trên 2 là được ạ. Chứ em thích mấy nói luôn đi. Bên kia kìa. Em thích 2 thôi, để nhiều quá đau lắm anh. Dạ, nếu mà em đang quen nhau thì vấn đề đầu tiên là em muốn anh bỏ thuốc. Ok anh Nhớ sẽ bỏ. dài gì vậy mà nói não cá vàng. Bây giờ mặt thẳng mặt nhìn nhau hứa lại một lần nữa. Dạ anh sẽ bỏ thuốc. Anh cũng hy vọng là chúng ta sẽ có cơ hội là thử hẹn hò với nhau để tìm hiểu. Em muốn nói là anh có thể đọc cái tựa đề trên cuốn sách được không ạ? Đây là cuốn Hạnh phúc thật gần. Cái lời em muốn nói là cũng là cái tựa đề trong cuốn sách à. Em mong cái hạnh phúc của em thì nó gần hơn đến với em. Gần hơn nữa. Rồi đặt tay vào nút bấm đi em. Giờ phút quan trọng đã đến. Bây giờ tất cả những gì các bạn nói đã trở thành một biên bản ghi nhớ trong cuộc đời của hai bạn rồi đó. 1 2 3. Hết thời gian. Phải nắm tay nhau nào. Thông báo bạn gái là bạn trai bấm từ lúc chưa đếm luôn đấy. Đây là những vé xem phim của cùng đạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Đây là phần quà của nhà tài trợ Jun Manzel gửi tặng hai bạn. Dạ vâng, cảm ơn chị. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Đây là một món quà, đó là một Smart TV Pana TV 50 inch trị giá 9 triệu 800 ngàn đồng. Dòng TV cao cấp của công ty Pana TV Việt Nam được sản xuất theo tiêu chuẩn chất lượng Nhật Bản. Nếu như các bạn tiến tới hôn nhân thì TV sẽ có trong nhà của các bạn. Dạ, cảm ơn ạ. Hôn nhau đi hai bạn, để kỷ niệm ngày chúng ta chính thức hẹn hò với nhau. Nắm tay nhau thật chặt, không buông tay ra nhé. Trời ơi, gì gồng. Gì gồng dữ vậy? Hả? Nắm tay nhau đi nào. Cảm ơn. Rồi. Chúc các bạn hạnh phúc. Em cảm ơn anh chị giáo chương trình. Cảm ơn rồi. Quen rồi mới bựa được chứ chị, không quen sao em bựa. Thông thường thì anh thích đi máy bay hơn. Em ghét nhất ở người bạn trai đó là tập tài, gia trưởng và bảo thủ. Anh có một ít bảo thủ. Mời quý vị đến với cặp đôi thứ hai. Hả Mai? Mời bạn nam. Mời các bạn. Mời bạn nữ. Rồi, mình giới thiệu về mình. Em tên là Phạm Hải Dương. Em sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, nghề nghiệp là nhân viên IT. Xưa giờ ở thành phố Hồ Chí Minh luôn. Dạ. Quận mấy em? Dạ em ở quận Tân Phú. Bao nhiêu tuổi em? Dạ em 27 tuổi. Rồi mời bạn nữ giới thiệu. Dạ, xin chào chị, xin chào khán giả. Em tên là Phạm Thị Thùy Trang, năm nay em 26 tuổi. Quê em ở Long An, em đang sinh sống với gia đình ở thành phố Hồ Chí Minh. Em làm ở quận 1. Em làm công việc gì? Dạ, trong bộ phận cung ứng hàng hóa của công ty. Cung ứng hàng hóa của công ty. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì nè? Dạ, em người khá vui vẻ, dễ hòa nhập. Còn điểm yếu thì chắc là em hay giấu nỗi buồn, em không chịu chia sẻ trực tiếp với chị. Chỉ khi nào mà chuyện nó qua rồi thì em mới chịu quay lại nói với người đó. Dạ đúng. Vậy là thiệt thòi rồi, chi cho mệt vậy, buông xả ra cho nó khỏe. Nhưng mà nhiều khi nó không, thời điểm đó nó không đúng lúc của chị, không nên xả lúc đó nên em hay giấu lại. Rồi lúc em buồn thì em làm gì? Dạ buồn thì chắc khóc mình. Trời ơi, thấy thương không? Bây giờ ráng có bạn trai để có gì khóc cho bạn trai ha. Dạ. Rồi, bạn trai mình thì điểm mạnh điểm yếu như thế nào? Dạ điểm mạnh của em là không có rượu bia, không có cờ bạc, không gái gú và không hút thuốc. Có thích con gái không? Dạ có. Điểm yếu là gì? Dạ điểm yếu của em là lâu lâu cũng hơi bảo thủ tí. Và ban đầu thì có thể là mấy bạn nữ nhìn có thể là thấy em có vẻ lạnh lùng, nhưng mà sau khi quen rồi thì có thể là nói chuyện vui vẻ và hòa đồng, có thể bựa. Tình trường thì sao hai bạn? Em gái, mình trải qua mấy mối tình rồi. Dạ hiện tại thì em vẫn chưa có mối tình chính thức nào hết, nhưng mà có tìm hiểu sơ sơ về một vài bạn nam nhưng mà thấy không hợp nên là không muốn tiến tới xa hơn. Mình có nghĩ lý do tại sao là mình chưa tìm được người bạn trai không? Dạ không biết sao em ớn chị, thiệt là Không biết sao luôn. không biết tại sao. Nhưng mà theo như bạn bè nói thì em kén chọn quá, em thấy em đâu kén chọn gì đâu. Tại mình cũng chủ động nói chuyện với người ta mà thấy người ta cũng không đáp trả gì là hết, cũng không, chỉ là nhắn tin qua Facebook hay là Zalo đó thôi à chị, chứ còn mà cũng không chủ động xin số điện thoại của mình, cũng không có rủ đi ăn chơi này nọ thì em thấy đâu phải lo lỡ em đâu. Người ta cũng làm quen. Dạ cũng có nói chuyện sơ Nói sơ chuyện một mà thời không ai gian xin thôi. số điện thoại, không ai Dạ, rủ đi đúng chơi rồi. gì hết. Dạ.
Chết cha sao kỳ vậy ta. Em có bật đèn xanh cho người ta không hay là em tắt hết đèn? Em chủ động nói chuyện rồi đó anh. Em toàn chủ động người bắt chuyện đầu tiên không Nhưng mà à. nếu vậy thì phải coi em nói chuyện như thế nào. Chắc chị. Đúng không? Em chủ động em nói chuyện mà em phải nói chuyện như thế người nào. ta cũng hùa theo, nói chuyện cũng vui mà thấy người ta nói chuyện xong cười. Nói chuyện vui mà vẻ mình có hơi chảnh chảnh không? Phải nói chuyện với con trai không? Em nói chuyện bữa. Đó nữa. em nói em nói chuyện bựa quá, nhiều khi mình chưa quen biết chưa gặp mặt mà em bựa quá người ta sợ người ta chạy. Không quen rồi mới bựa được chứ chị, không quen sao em bựa. Quen người ta đâu có chưa sinh số mà quen cái gì. Không, ý là không biết sơ sơ về người ta như thế nào là Cái em bựa là bựa thì sao? em còn sống chưa chết. Em còn sống chưa chết. Bạn kia nhắn lại vậy thôi em sống mình đi em. Trời ơi, vậy bây giờ mình phải thay đổi. Dạ. Thay đổi chiến thuật. Ví dụ như mình nói với chuyện với anh này mà anh đó ảnh im lặng, anh không rủ mình đi chơi, là qua anh khác mình phải đổi chiến thuật liền. Mình phải dẹo, từ bựa mình chuyển qua dẹo. Em không quen dẹo chơi em. Phải diễn. Khi nào vô chồng gặp mặt nhau rồi lúc đó mình cứ đúng thật con người của mình, đúng không? Dạ đúng. Cố gắng nha, cố gắng để tôi hướng dẫn cho. Rồi, bạn trai có mấy mối tình rồi em? Dạ em thì có 3 mối tình nhưng mà 2 không chính thức. Mối tình gần đây nhất thì chia tay khoảng hơn 1 năm rồi. Thì trong thời gian đó em cũng không có quen ai. Mối tình đó kéo dài bao lâu? Dạ em kéo dài 1 năm. Quen năm, bỏ Dạ. nhau 1 năm rồi. Dạ đúng rồi. Vậy cũng chưa có sâu sắc đúng không? Dạ. Bạn muốn tìm bạn gái như thế nào? Dạ em muốn tìm một bạn gái là mẫu người của gia đình, cao trên 1m55. Nếu mà da trắng thì càng tốt, còn không thì không sao cả. Mẫu người gia đình nó nói chung Dạ, quá. thì là- Người phụ nữ nào cũng lo cho gia đình hết trơn á. Dạ là đừng có ăn chơi quá hay là Gái ăn chơi hả? Ăn chơi quá là như thế nào anh? Ở mức nào thì được? Mức nào? ví dụ như là tối nào cũng đi chơi. Đi chơi 12 giờ về có gọi là quá không anh? Ngày nào cũng đi bar ví dụ vậy. Vậy nếu mà tổng thể đi bar thì sao? Không, đi bar thì không sao, lâu lâu mình đi cũng bình thường, không vấn đề gì cả. Anh nhưng có mà thích đi bar không? anh thì ít đi, nhưng mà anh cũng không thích nơi náo nhiệt lắm. Anh thích những nơi mà nhẹ nhàng thôi. Ví dụ một chỗ mà anh hay đi đi. Những quán cà phê mở nhạc nhẹ. Ok. Và nói chuyện với bạn bè. Và sở thích của anh là cũng thích đi du lịch. Thích đi bằng xe máy hay bằng xe hơi? Anh đi cái nào cũng được, phương tiện nào cũng được. Anh thích cái nào hơn? Em biết là cái nào cũng được mà anh thích cái đi nào thì hơn? thông thường thì anh thích đi máy bay hơn. Máy bay mắc tiền quá là sao anh? Đi không để đi Vũng Tàu Thì đi anh máy bay. thường anh đi, anh có kế hoạch hết rồi. Anh có kế hoạch, anh lên lịch trình cho năm sau. Thì anh sẽ đi những điểm nào và anh săn vé giá rẻ để anh đi. Ok. Còn mẫu người bạn trai của em thế nào? Thì chắc cao trên khoảng 1m65. Bề ngoài vừa nhìn không mập, không tròn, không ốm, không cần xấu muốn luôn. Về tính cách thì em chưa xác định, nhưng mà 3 tính cách em có thể là em ghét nhất ở người bạn trai đó là độc tài, gia trưởng và bảo thủ. Anh có 3 tính đó không anh? Anh có một ít bảo thủ. Một ít là sao? Ví dụ cho em biết đi. Bảo thủ của nó không phải là xấu, mà là mình có bảo vệ cái quan điểm của mình thôi. Nhưng mà anh không có phải là 100%. Anh cũng luôn luôn lắng nghe ý kiến của mọi người, chứ anh không phải là lúc nào cũng gọi là gia trưởng rồi bảo thủ phải như thế này, phải như thế kia. Ý anh nói anh chỉ lâu lâu có một cái bảo thủ không ai có thể cản được hết. Anh đã quyết rồi. Tức là cái việc mà đưa tiền cho vợ là không ai cản được hết. Đúng không? Ví dụ vậy. Không ai có thể thay đổi ý kiến của tôi được hết á. Còn bạn trai, còn điều gì mà cái chuẩn ngoại hình không? Em hơi mập tí cho nên Em mập chắc anh ốm à. Bạn trai mập tí được không em? Dạ được, tại em cũng tròn em. Ủa nếu bạn gái mập tí được không em? Dạ không sao chị, đừng có mập quá là được rồi. Sao là quá? Trời Dạ ơi. thì em nếu mà mập quá thì thành số 10. Bao nhiêu ký thì vừa anh? Cái này anh cũng không đo chuẩn mực được, phải nhìn mắt. Thì so với những người bạn gái trước của anh á. Chào chị. Chứ chị là mập hay ốm hay là vừa? Dạ chị là vừa. Chị là vừa. Có vừa đâu, hơi đó, hơi bự đó. Thôi cái chuyện mập ốm không có quan trọng. Dạ. Mập ốm thì mình còn có thể tập thể dục, tập Dạ, thể đúng. thao. Dạ. Ốm thì mình ăn nhiều vô. Dạ. Đúng không? Mập thì mình diet, quan trọng là con người. Dạ. Bây giờ nếu như em tìm được một cái người phù hợp thì bao lâu mình tiến tới hôn nhân được? Dạ em dự tính là năm 2019. 19. Dạ thì năm sau em sẽ sửa nhà để chuẩn bị. Nói chung là em là một con người luôn luôn lên tất cả một kế hoạch trước cho mình để Dạ. mình chuẩn bị cho nó chu đáo. Dạ, Tốt chứ có gì đâu, đàn ông vậy là tốt. Tốt đó. Đã đi du lịch cũng vậy, phải chuẩn bị có tiền mới đi được chứ. Dạ, dạ. Khơi khơi sao đi. Rồi, mình đang ở với ai? Có phải làm dâu không em? Dạ em đang ở với mẹ em và em gái. Bố em thì mất lâu rồi.
Rồi nếu mà về thì chắc phải làm dâu, tại vì em gái nếu mà lấy chồng thì sẽ đi theo chồng. Thì bây Còn giờ một mẹ mình em em với mẹ thôi. Dạ, thì nếu mà để mẹ em ở một mình thì cũng Thường ta sợ không sợ mẹ chồng, như ta sợ em gái đó. Em gái em bao nhiêu tuổi rồi, gần đi lấy chồng chưa? Dạ em gái em nhỏ hơn em 4 tuổi. Có người yêu chưa? Dạ có rồi. Tưởng đâu chưa, mời tới bạn muốn hẹn hò đặng tôi cho lên xe bông liền luôn. Dạ. Hả? Dạ. Hỏi hỏi nhiều quá Là hả? mai làm dâu được không cưng? Dạ được chị. Em làm em biết dọn dẹp, em dọn dẹp giỏi nhưng mà em không biết nấu ăn. Từ Em từ biết rồi phụ mình cái phải mình tập. cắt rau Mẹ này. chỉ. Không, cái đó vậy được Thôi, em em ơi, không biết cái đó nấu. mình học được. Không sao á. Dạ mẹ em đã chỉ bao nhiêu năm em vẫn không nấu được. Nấu ăn dễ mà có gì đâu. Cái đó mình học được. Dạ vấn đề là mình nêm sao cho vừa miệng cả nhà, anh em không biết Thì nêm. em vừa miệng em là vừa miệng cả nhà thôi. Sao vậy? Dạ em cho anh. Dễ thương nha. Dạ, Cái nhón à. Không, dễ thương thiệt. Nghe thiệt chứ mấy nha. Dạ cảm ơn anh. Rất là dễ thương. Nhưng mà giọng em á rất là lạ nha. Dạ lạ sao anh? Tức là giọng dày đó, giọng thổ nữa. Giọng trầm. Có ghen không? Ai không ghen anh, phải Không có ghen. ghen ít nhiều thôi chứ. Tướng này ghen là mà bên kia mệt lắm á. Nhưng mà bạn kia bạn nó không có gái gú mà thì chắc không Hả? ghen đâu. Ủa không phải có gái gú mà ví dụ đi đường gặp bạn bè vô vòng trong cơ quan trở về gặp vô tình thắng ghét ôm ít, gặp em dính rồi xong. Không, em bình tĩnh lắm, phải hỏi có chuyện gì đang xảy ra chứ. Rồi Hỏi liền tại đó luôn hả? quýnh bậy người ta quýnh mình là sao anh? Ai quýnh lại em? Người ta quýnh bất chợt không phải sao không kêu là bị ăn quýnh đó chị. Rồi người này mà không có người yêu ta thì có dễ thương mà. Ai cũng nói vậy, 26 năm rồi em vẫn vậy, không biết sao. Bên đàn trai cũng thấy ưng cái bụng với đàn gái rồi đó. Đàn gái cũng dễ thương lắm à. Được lắm trai. Được á. Bây giờ mình hỏi thêm ý kiến người thân nha. Em nay em đi với ai nè? Dạ hôm nay em đi với chị gái, một bạn thân với lại 2 người chị trong công ty. Trời. Chị ruột á em hả? Dạ vâng chị ruột ạ. Dạ chị ruột Trời ơi chị ruột, trời thon thả quá. Dạ em chào Dễ hai thương MC với lại các bạn khán giả ở đây ạ. Chào chị. Về bạn nam á thì chị thấy bạn là người rất là điềm đạm và có kế hoạch rất là cụ thể. Mặc dù bạn nói bạn gia trưởng nhưng mà chị thấy là bạn hơi hiền ấy chứ đâu có gia trưởng đâu. Cái này về sợ vợ lắm á. Bé Trang nhà chị thì nó nói chuyện ban đầu thì có vẻ hơi lấn lướt nhưng mà sống rất là chân thành ha. Dạ. Thì hy vọng là hai bạn sẽ cho nhau cơ hội để mà tìm hiểu nhau nhiều hơn. Dạ. Ok. Đi với ai? Dạ em đi với bạn em và cùng đồng nghiệp với công ty ạ. Rồi, cho gặp nhà trai đi. Chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Thì em xin đại diện anh Linh, lộn, anh Dương xin phát biểu như thế này. Dương, mày phải bấm nút. Bé này rất là dễ thương và rất là nhanh nhẹn và hoạt bát, có thể bổ sung bù trừ cho những gì mà đang thiếu. Ok chưa? Rồi. Còn đối với Dương á, Dương là một người rất là nghiêm khắc và rất là dễ thương. Vừa nghiêm khắc và vừa dễ thương, nên em hãy nên bấm nút chọn Dương nhé. Dạ anh cho em một ví dụ về tính cách nghiêm khắc của anh ấy được không? Là khi anh ấy làm việc, khi anh ấy làm một công việc gì đó mà anh ấy muốn hoàn thành thì là anh ấy phải hoàn thành trước kế hoạch 1 hoặc 2 ngày và không bao giờ để trễ hẹn với bạn bè hoặc là nhiều thứ. Thì anh thấy tính đó rất là tốt. Dạ. Và nếu mà là một người đàn ông của gia đình thì rất là ok. Dạ cảm ơn anh. Hãy kéo màn lên cho họ cảm nhận về nhau và họ sẽ quyết Kéo định. màn lên. Nào. Mời hai bạn. Dạ em chào anh. Dạ em cũng có món quà gửi anh. Dạ anh cho em hỏi là trong gia đình mình có đang sống với mẹ với lại em gái thì thường khi gặp chuyện khó khăn anh thường chia sẻ với ai và anh thường nghe lời khuyên của ai nhất? Anh thường chia sẻ với em gái nhiều hơn là mẹ. Nhưng mà lời khuyên thì thường là mẹ sẽ khuyên. Mà anh cứ nghe lời mẹ nhiều hơn. Không, cũng Anh có cũng bao giờ tham khảo ý kiến bạn bè hay đồng nghiệp của mình không? Có. Giữa hai sự lựa chọn của nghe lời khuyên của mẹ và của bạn bè trong đồng nghiệp trong công ty thì anh sẽ lựa chọn lời khuyên của ai? Thì tốt nhất là lời khuyên của gia đình. Dạ. Anh sẽ chọn lời khuyên. Em nhìn thấy anh có giống như trong tưởng tượng của em? Dạ không. Anh nói anh tròn mà em thấy anh đâu tròn đâu. Không, anh nói tròn theo nghĩa khác. Nghĩa khác là nghĩa gì anh? Nghĩa ngược lại á. Cô này cũng hay hỏi lắm nha. Hỏi xuống luôn. Lý sự lắm nè. Với hình mẫu hiện tại thì anh có giống với bạn gái hoặc tưởng của anh không? Cũng khoảng
70%. Bây giờ hai bạn nhìn nhau. Chúng ta nói cái cảm xúc của chúng ta ngay thời điểm này. Chúng ta cảm nhận về đối phương như thế nào trong cái lần đầu tiên gặp gỡ. Mỗi người một câu thôi, chân thật nhất, không cần hoa mỹ, để chúng ta quyết định bấm nút. Anh thấy là nếu mà đã đến với chương trình này thì coi như là một cái duyên, thì còn cái phận thì do con người sắp xếp, thì anh nghĩ thì chúng ta nên cho nhau một cái cơ hội để mà tìm hiểu sâu chương trình. Dạ. Em cũng sẽ giống anh. Đến đây có duyên ha, hy vọng có phận luôn. Rồi hai đứa ở nắm tay hát bài duyên bấm. Phận luôn. Chuẩn bị. Cô gái bên kia là cô gái cũng rất dễ thương đấy, một cô gái mà cũng khó tìm đấy. Chàng trai bên đây cũng vậy, cũng là người chững chạc. Hy vọng rằng hai đứa sẽ suy nghĩ thật kỹ lại và cho nhau cơ hội. Chúng ta có 30 giây nhắm mắt lại, kiểm tra lại tất cả những chuỗi hành động, những câu chuyện nãy giờ, để xem nửa đó có phải thuộc là nửa yêu thương của mình hay không. Trái tim mình rung động chưa? Rung động thì bấm, không rung động không cần bấm. Bởi vì hàng triệu người đang theo dõi truyền hình có thể chọn các bạn. Hãy đưa ra quyết định của mình sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 3. Hết thời gian. Tặng quà của nhau. Nắm tay nhau đi hai bạn. Đây là chiếc vé xem phim của cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng gửi tặng các bạn. Gửi tặng hai bạn phần quà của nhà tài trợ Jumanzel. Phần quà dành cho hai bạn là một phiếu mua hàng thời trang cao cấp dành cho cặp đôi từ hệ thống thương hiệu thời trang Couple TX trên toàn quốc. Đây là một Smart TV Pana TV 50 inch trị giá 9 triệu 800 ngàn đồng. Dòng TV cao cấp của công ty Pana TV Việt Nam được sản xuất theo tiêu chuẩn chất lượng Nhật Bản. Nó sẽ thuộc về các bạn nếu như các bạn đồng ý kết hôn. Rồi, xin mời hai bạn nắm tay nhau đi xem phim. Đừng có làm khó ta nữa nha chị hai. Hai cặp đôi đã đồng ý bấm nút hẹn hò với nhau. Quý vị thấy không? Có rất nhiều cung bậc cảm xúc, có rất nhiều trạng thái ngay trên sân khấu. Bạn muốn hẹn hò, chúng tôi là những người làm mai làm mối cũng phải sống theo những cái cảm xúc đó. Hồi hộp, lo lắng và cuối cùng là vỡ òa hạnh phúc. Cảm ơn quý vị và các bạn qua theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, được phát sóng vào lúc 15h20 Chủ nhật và 22h45 thứ hai hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Một lần nữa cảm ơn nhãn hàng Jumanzel, thuốc dạ dày chữ Y đã tài trợ cho chương trình. Quý vị có thể theo dõi lại chương trình trên cổng thông tin Love TV. Và bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại. Tết đi về quê bằng xe máy không em? Dạ em chưa bao giờ đi bằng xe máy về quê, nhưng mà em cũng muốn được trải nghiệm thử một lần. Dạ đúng rồi ạ. Thích người phụ nữ có làn da trắng, mềm mại, mát mẻ, mịn màng, măng mê với mùi mẫn. Trời ơi, anh có ghen dữ không ạ? Có ghen chứ em. Vậy em có ghen không? Dạ có chứ. Vậy mình hợp nhau rồi. Trời. Chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò được phát sóng vào lúc 15h20 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.